Bạn cùng phòng tôi có mái tóc ai cũng ghen tị. Tôi hỏi bí quyết, cậu ta nói dùng kem dưỡng. Một bạn dành chuyện nghe xong liền biến sắc. Cậu đang ủ trứng xác đấy. Tiểu Lâm bạn cùng phòng tôi tóc mượt đến lạ. Tôi hỏi cậu ta dùng dầu gội gì. Cậu chỉ cười khẽ. Tôi đâu dùng dầu gội, tôi dùng kem dưỡng. Kem dưỡng à, thứ gì mà hiệu quả ghê vậy? Cậu ấy lấy ra một chiếc lọ nhỏ, bên trong là chất kem trắng đục, nhưng bốc lên mùi hôi khó tả. Tôi bịt mũi nhăn mặt. Sao thối thế này? Đây là kem dưỡng cậu nói đó hả? Ừ. Cậu ta dùng tay cào một ít từ lọ ra, rồi xoa đều lên mái tóc. Chỉ một lần chạm, tóc cậu ấy như được phủ ánh đen óng ánh. Tôi tròn mắt kinh ngạc. Tiểu Lâm, thứ này mua ở đâu thế? Cậu cười bí hiểm. Không mua được đâu, là nhà tôi tự làm. Thật sao? Nếu cậu muốn, về làng tôi chế cùng đi. Kem dưỡng là đặc sản làng tôi đó, ai tự chế thì chỉ người đó được dùng, không được cho ai khác. Nghe nói phải về làng họ, tôi hơi chột dạ. Cậu ta thấy tôi ngập ngừng. Không sao, không đi cũng được. Chỉ là cậu sẽ không có kem dưỡng tốt như thế thôi. Tôi định nói gì đó, thì bên cạnh vang lên giọng khinh khỉnh. Tiểu Lâm, cậu ta không đi, tôi đi. Tôi cũng muốn dưỡng tóc cho đẹp. Là giọng của Tiểu Nguyệt, kẻ thù không đội trời chung của tôi. Chúng tôi còn từng thích chung một người đàn ông. Bình thường cô ta luôn chế giễu mái tóc tôi. Giờ thì hay rồi, để xem tóc cô ra sao, coi như cho cô ta thử trước. Hôm sau họ quay về. Tiểu Nguyệt dùng kem dưỡng xong, tóc cô ta thay đổi rõ rệt. Tôi lập tức tìm Tiểu Lâm, năn nỉ cậu làm cho tôi một ít. Cậu vui vẻ đồng ý. Vào một cuối tuần, tôi theo cậu ấy về ngôi làng của họ. Tiểu Lâm dẫn tôi vào một căn nhà nhỏ, bên trong là một bà lão trông đáng sợ đến rợn người. Tôi sợ quá, lùi hẳn 2 bước. Đây là trưởng làng bọn tôi, mọi mẻ kem dưỡng đều do bà làm. Tôi nhìn kỹ lại, không thấy gì lạ nữa, ngại ngùng nói nhỏ. Chắc tôi nhìn nhầm rồi. Tiểu Lâm không hỏi thêm gì, chỉ giới thiệu tôi với bà trưởng làng. Bà nghe xong, đưa cho tôi một chiếc lọ nhỏ, bên trong trống rỗng. Tiểu Lâm khẽ đẩy vai tôi. Bà ấy bảo cậu nhỏ máu ngón tay nhỏ vào trong đó. Tôi ngẩn người, sao lại phải làm thế? Dù chẳng hiểu gì, nhưng tôi biết chuyện máu không thể tùy tiện. Trong chuyện kinh dị đều bắt đầu từ vài giọt máu như này. Tiểu Lâm cốc nhẹ vào đầu tôi. Tôi nói rồi còn gì, kem dưỡng là thứ chỉ dùng được cho chính mình. Cậu nhỏ máu mình vào đó, trộn cùng nguyên liệu, là ra kem dưỡng hợp riêng với cơ thể cậu. Cậu xem, Tiểu Nguyệt dùng có phải tóc đẹp hơn hẳn không? Đúng là đẹp thật, nhưng tôi vẫn hơi chần chừ. Đúng lúc đó, tôi nhận được tin nhắn từ Tiểu Nguyệt. Cô ta gửi một bức ảnh. Trong ảnh, cô khoác tay thân mật với Tống Siêu. Tôi giận run, giật lấy cái lọ hỏi cậu, nhỏ máu thế nào? Nhỏ ở đâu? Bao nhiêu giọt? Cậu mím môi cười nhạt, 1 giọt là đủ. Tôi nhắm mắt, đâm xuống, chọn ngay ngón đeo nhẫn bên trái. Tay trái gần tim hơn, nhỏ bằng tay trái, chắc hiệu quả hơn. Xong xuôi, Tiểu Lâm mang lọ đến cho bà trưởng làng. Bà nói phải pha chế trong 1 ngày, tạm thời cứ ở nhà tôi đi. Tôi gật đầu. Hôm sau, tôi nhận được lọ kem dưỡng, cùng Tiểu Lâm quay về trường. Tiểu Nguyệt trông gầy hơn hẳn, thân hình vốn đầy đặn, giờ lại mảnh khảnh lạ thường. Cô ta nhìn thấy lọ kem dưỡng trong tay tôi. Đừng tưởng có kem dưỡng rồi là cướp nổi Tống Siêu. Bọn tao đã ở bên nhau rồi. Tôi nghiến răng, giận tím người chẳng thèm đáp lại. Tôi làm theo lời dặn của Tiểu Lâm, ngày bôi 2 lần kem dưỡng, tóc thật sự mọc thêm. Lớp tóc mới đen nhánh, óng mượt. Hôm đó, tôi như thường lệ chuẩn bị bôi tiếp, thì phát hiện lọ kem dưỡng biến mất. Kem dưỡng của mình đâu rồi? Có ai lấy mất không? Tiểu Nguyệt biết rõ phải dùng liên tục, ngừng 1 ngày là uổng công hết. Chẳng lẽ sợ tôi giành Tống Siêu nên cố ý lấy đi? Tôi đang rối bời, thì Tiểu Nguyệt đột nhiên về phòng. Chỉ một thời gian ngắn mà nó thay đổi hẳn, mặt mũi hốc hác, thân hình gầy gò, mắt đỏ ngầu đầy tia máu, nhìn đến giận người. Nó liếc tôi một cái, rồi ngồi xuống ghế mình, lấy kem dưỡng ra, chậm rãi bôi lên tóc. Tôi bất an hỏi nó, mày thấy kem dưỡng của tao không? Nó ngừng tay, mím môi cười, ánh mắt hiểm độc. Có chứ, trong thùng rác dưới nhà kìa. Tôi nổi điên, quả nhiên là nó. Tôi quay người định chạy xuống tìm, thì nghe tiếng nói khẽ vang sau lưng, bị cô lao công nhặt mất rồi. Khoảnh khắc đó, tôi không kiềm được nữa, tôi quay phát lại, túm lấy nó từ trên ghế. Mày bị điên à? Tôi hét, nhưng rồi tôi khựng lại, có gì đó sai sai. Tiểu Nguyệt nhẹ bẫng, nhẹ như chỉ còn da bọc xương. Nghe tôi chửi, nó bật cười, rồi mày cũng thế thôi. Nó giật khỏi tay tôi, quay lại bàn, lấy thỏi son đỏ yêu thích, bôi lên môi. Tô xong, nó bước đến bên cửa sổ. Tôi còn chưa kịp phản ứng, thì nó lao thẳng qua cửa sổ, máu trào lênh láng dưới thân nó, mái tóc ướt đẫm trong vũng đỏ, cảnh tượng rùng rợn đến tê dại. Lúc đó, Tiểu Lâm quay lại ký túc. Tôi hoảng loạn nói, Tiểu Nguyệt, cô ấy nhảy xuống rồi. Nhưng cậu ta chẳng hề hoảng hốt, chỉ thản nhiên lấy trong túi ra một lọ đưa cho tôi. Tôi thấy Tiểu Nguyệt ném cái này của cô, tôi nhặt lại rồi. Tôi ngây người nhìn lọ kem dưỡng trong tay. Sao Tiểu Nguyệt lại nhảy chứ? Và cái dáng vẻ đó là sao? Thấy tôi đờ người, Tiểu Lâm tỏ vẻ khó chịu, múc một ít kem dưỡng bôi lên tóc tôi. Tóc cô xỉn hết rồi, hôm nay chưa bôi à? Tôi kinh ngạc, rõ ràng trong lọ bốc mùi thối rữa, vậy mà khi chạm lên tóc lại tỏa ra mùi thơm kỳ lạ. Tiểu Lâm còn quan tâm tóc tôi hơn cả tôi. Tôi lẩm bẩm, Tiểu Nguyệt chết rồi. Chết thì chết thôi, nhà trường sẽ xử lý. Cô khỏi bận tâm, tóc đẹp vậy, đừng bỏ giữa chừng.
Nhìn cô ta thản nhiên đến rợn người, một luồng lạnh buốt chạy dọc sống lưng. Đêm đó, tôi cuộn trong chăn run lập cập, luôn có cảm giác hơi lạnh đang bò quanh, mơ màng giữa tỉnh và mê. Tôi cảm thấy ai đó đang vuốt tóc mình, ngón tay lạnh buốt trượt từ chân tóc đến ngọn, lạnh đến rợn người. Tôi muốn mở mắt mà không cử động nổi. Tận đến lúc trời hửng sáng, cảm giác đó mới biến mất. Tôi bật dậy, mở tròng mắt, theo phản xạ sờ lên tóc, không có gì lạ cả, nhưng hình ảnh Tiểu Nguyệt nằm dưới sân vẫn quay cuồng trong đầu tôi. Cả câu "rồi mày cũng thế thôi" của Tiểu Lâm, câu đó rốt cuộc có ý gì? Tôi vô ý va phải một người, chưa kịp xin lỗi thì trán tôi bị dán một tờ bùa. Ngay lập tức, máu trong người như đông cứng lại. Tôi nhìn người đối diện, là Vương Tiểu Minh, bạn cùng lớp. Tôi ngờ vực hỏi, đây là bùa thanh tâm à? Này, trên người cậu có luồng, nếu không trừ đi nó sẽ làm loạn tâm trí. Hơn nữa, đầu ngón tay cậu đã thâm đen rồi. Quả nhiên, đầu ngón tay tôi ánh lên sắc xanh đen lạnh lẽo. Vừa dán lá bùa xong, màu đen ấy chậm rãi rút xuống, trả lại màu da vốn có. Trên người cậu bị một hồn ma quấn lấy. Tôi không thấy rõ mặt hắn, nhưng giữa hai người có nghiệp chướng nên giờ tôi chưa thể giải trừ con ma đó. Tiểu Minh lại đưa cho tôi một lá bùa hình tam giác. Giữ cái này bên người, nó sẽ ngăn ma nhập thân. 3 ngày sau, tôi sẽ tiễn hắn vào luân hồi. Nhưng cậu ta khựng lại, ánh mắt dán chặt vào mái tóc tôi. Giờ cậu nên lo cho mái tóc của mình thì hơn. Tóc tôi sao cơ? Nghe nói ở phương Nam có một loại cao dưỡng tóc, dùng bột xương người chết còn ẩm trộn luyện thành thứ cao đó. Dùng rồi không chỉ mọc tóc, mà tóc còn mềm mượt kỳ lạ. Nhưng khi trứng trong cao hòa vào tóc, nó sẽ hút máu thịt để nuôi chính nó. Đến cuối cùng, ký sinh trùng chỉ để lại một bộ xương khô. Chẳng trách Tiểu Lâm nói người tiếp theo là tôi. Tôi phải vứt ngay cái lọ cao đó đi. Không được, nếu cưỡng ép dừng lại, phản ứng ngược sẽ xảy ra, cái chết sẽ đến nhanh hơn. Vậy phải làm sao? Loại cao đó chỉ có thể luyện trong môi trường đặc biệt. Cậu hãy nói với người đã dẫn cậu rằng tôi cũng muốn có. Tới lúc đó tôi sẽ âm thầm theo vào, tìm cách giải trừ cho cậu, được chứ? Nhưng sao cậu lại giúp tôi? Cậu ta khựng người, nói chậm rãi, sư phụ và sư tỷ dạy tôi từ nhỏ phải làm điều thiện. Người tốt thật, yên tâm đi. Tôi có tiền mà, nếu cậu thật sự cứu được tôi sẽ không để cậu thiệt. Tôi quay lại ký túc, mới nhớ ra chưa hỏi Tiểu Minh, rốt cuộc oan hồn kia có nghiệp gì với tôi. Nhưng may là tôi có bùa hộ thân của cậu ấy, hồn ma đó chẳng làm gì được tôi đâu. Tiểu Lâm thấy tôi quay về, tay còn cầm lọ cao. Cô ta học nhìn tôi, cậu đi đâu đấy? Sáng tôi nhắc bôi cao mà vẫn chưa bôi à? Ngồi xuống, để tôi bôi cho. Nghĩ đến đôi tay đêm qua cứ vuốt tóc tôi mãi, tôi dùng mình lạnh toát, để tôi tự làm. Tôi ngồi xuống trước bàn, bóp ra một nửa lượng thường ngày, ngẩng lên, nhìn vào gương. Tiểu Lâm đang nhìn tôi chằm chằm, không nhúc nhích, giống hệt một bức tranh người dán lên tường. Tôi chợt nhớ 3 tháng trước, Tiểu Lâm như biến thành người khác, đúng nửa đêm lại đứng soi gương chải tóc. Khi đó tóc cậu ta vẫn còn xơ xác. Nghĩ kỹ lại, loại cao dưỡng tóc ở làng cậu ta mới xuất hiện gần đây thôi, hoàn toàn không khớp với lời cậu ta nói trước đó. Tim tôi bắt đầu đập dồn dập. Nhìn lại gương, bóng Tiểu Lâm đã biến mất. Nhìn tôi làm gì thế? Giọng cậu ta vang lên ngay sau lưng. Tôi không. Ánh mắt cô ta dừng lại trên mái tóc tôi. Cậu bôi ít quá rồi. Vừa nói dứt lời, cô ta đưa ngón tay vuốt từ đỉnh đầu xuống tận ngọn, lực đạo y hệt như đêm qua. Tôi sợ cô ta làm gì đầu mình, vội lùi mấy bước. Thấy ánh mắt cô ta đầy khó chịu, tôi nuốt khan một ngụm, vội đổi đề tài. Tôi có người bạn cũng muốn loại cao này. Ai cơ? Là Vương Tiểu Minh, cùng lớp mình. Cô ta nheo mắt, như đang cố nhớ lại. Tóc cậu ta hình như còn khá dày mà. Tôi bắt đầu căng thẳng, sợ hắn sẽ từ chối. Nhưng gần đây cậu ta bị rụng tóc rồi. Hắn khẽ bật cười. Được thôi, dẫn cậu ta đến cho tôi xem. Như này, Hạ Mạt, thứ cậu đeo kia lấy ở đâu ra vậy? Tôi nhìn kỹ lại, trong tay hắn là lá bùa Tiểu Minh đưa tôi. Tôi nhìn Tiểu Lâm, tim đập loạn, ấp úng nói, tôi mơ thấy ác mộng, mơ thấy Tiểu Nguyệt. Bạn tôi sợ tôi hoảng nên đưa cho tôi lá bùa này. Chuyện ma quỷ vốn dĩ chỉ là hư ảo thôi. Ký túc xá có tôi ở đây mà, cậu sợ gì chứ? Chính vì có cậu ở trong ký túc xá, tôi mới thấy sợ đấy. Tôi vội nhắn tin cho Tiểu Minh, kể hết chuyện Tiểu Lâm muốn gặp cậu ta, cả cuộc nói chuyện kỳ dị vừa rồi. Không ngờ hôm sau, khi Tiểu Minh gặp Tiểu Lâm, đầu cậu ta thật sự rụng một mảng tóc. Tôi nhìn mà chết lặng, hy sinh lớn quá rồi. Tiểu Lâm liếc Tiểu Minh một cái, như đang suy tính điều gì đó. Lòng bàn tay tôi toát đầy mồ hôi lạnh, sợ cô ta không đồng ý thì tôi bay màu. Cuối cùng, Tiểu Lâm gật đầu, khóe miệng nhếch lên, được thôi, ngày mai cùng tôi về nhé. À đúng rồi, cô ta quay sang tôi, Hạ Mạt cũng đi cùng đi, trong hũ tôi vẫn còn kem dưỡng mà. Ai biết chuyến này có về được không? Hũ của cậu sắp hết rồi đấy, đi lấy mới luôn đi. Tôi chẳng tìm được lý do để từ chối, chỉ biết cầu mong Tiểu Minh sẽ bảo vệ được tôi. Hôm khởi hành, Tiểu Minh đeo một cái ba lô phồng căng, không biết bên trong giấu thứ gì. Tiểu Lâm chẳng hỏi, giả vờ như không thấy. Suốt dọc đường 3 người không nói tiếng nào, 2 người họ im lặng tuyệt đối. Tôi thì lo cho cái mạng nhỏ, chẳng dám mở miệng. Đang mải miết suy nghĩ lung tung thì phát hiện con đường phía trước đã khác. Đáng lẽ phải là con đường làng quen thuộc, giờ lại biến thành khu rừng phủ sương trắng xóa. Lần trước về làng với Tiểu Lâm đâu có đi lối này. Tiểu Lâm, mình từng đi qua đây chưa? Đường này gần hơn. Tôi cố nén nỗi sợ, bước nhanh bám theo. Rừng im phăng phắc, không cả một làn gió, sương mỗi lúc một dày, chẳng nhìn rõ gì nữa. Tiểu Lâm nắm tay tôi, kéo đi.
Cuối cùng, chúng tôi dừng lại trước một hang núi. Thoát khỏi rừng rồi, tôi thở phào nhẹ nhõm. Vừa định quay sang nói với Tiểu Minh, tôi nhận ra cậu ấy không đi theo, mồ hôi lạnh túa ra khắp người. Tôi hoảng hốt nhìn sang Tiểu Lâm, Tiểu Minh biến mất rồi. Giọng Tiểu Lâm vẫn bình thản, chờ 10 phút đi, nếu 10 phút mà không thấy, ta phải đi thôi, nếu không sẽ không kịp về làng trước khi trời tối. Nhưng tụi mình đi cùng nhau mà, hay là quay lại tìm cậu ấy đi. Tôi vừa định quay người lại thì Tiểu Lâm kéo chặt lấy tôi, khu rừng xương này chỉ vào, không ra được, quay lại sẽ bị lạc mãi mãi. Chỉ có thể đợi cậu ấy ra thôi. Tôi cố giật tay ra, nhưng không được. Rõ ràng Tiểu Lâm gầy hơn tôi, nhưng tôi dùng hết sức mà cô ta vẫn không nhúc nhích. Tôi cười gượng, được rồi, tôi không đi nữa, ở đây chờ. Nhưng trong lòng tôi biết rõ, nếu trái lời hắn, tôi sẽ chết nhanh hơn. 10 phút trôi qua vùn vụt, Tiểu Minh vẫn chưa xuất hiện. Tiểu Lâm kéo tôi, bước nhanh vào hang. Khi tôi còn rối bời trong lòng, bỗng nghe sau lưng vang lên tiếng kêu, đợi đã, là Vương Tiểu Minh. Tôi mừng đến rơi nước mắt. Tôi lập tức chạy về phía cậu ấy. Tiểu Lâm không nói gì thêm, cô ta lấy trong túi ra một đèn pin, đưa cho tôi. Hang này tối lắm, đi qua là đến làng tôi rồi. Cô ta liếc sang Tiểu Minh, xin lỗi nhé, tôi chỉ có 2 cái thôi. Vương Tiểu Minh không đáp, cậu rút từ ba lô ra một chiếc đèn sáng hơn nhiều. Tôi không dám nhìn nét mặt Tiểu Lâm, nhưng rõ ràng cảm thấy cô ta bực bội. Rồi cô ta quay người, đi thẳng vào hang, hai bên vách đầy thứ gì đó bò lúc nhúc, nhìn mà lạnh sống lưng. May mà hang không sâu, chúng tôi đến được làng trước khi mặt trời lặn. Trời đã khá muộn, Tiểu Lâm bảo dẫn Tiểu Minh đến gặp trưởng làng, còn tôi ở lại phòng nghỉ ngơi. Tiểu Minh liếc tôi một cái trấn an, rồi đi theo Tiểu Lâm. Tôi đợi mãi mà vẫn không thấy Tiểu Minh hay Tiểu Lâm quay lại. Trời dần tối sầm, căn nhà im phăng phắc, đồ đạc nơi đây cổ lắm, như từ đời nào. Trong phòng chẳng có đèn, chỉ le lói một ngọn đèn dầu. Bỗng tôi nghe có ai gọi ngoài cửa, hạ mặt hạ mạt. Giọng dồn dập, hốt hoảng. Là Tiểu Lâm hay Vương Tiểu Minh? Tôi định mở cửa thì bên cạnh vang lên một giọng nói, đừng mở, là giọng của Tiểu Nguyệt. Nhưng tôi chẳng thấy cậu ta đâu. Tôi đứng chết lặng tại chỗ, hai chân run bủn rủn. Con vong theo tôi bấy lâu quả nhiên là Tiểu Nguyệt. Tôi rút bùa hộ thân trong túi ra, lòng mới tạm yên đôi chút. Vì sao không được mở? Một luồng gió lạnh buốt thổi qua tai. Tôi rùng mình, nổi da gà. Bên ngoài gọi ngươi là thi nhân. Thi nhân gì cơ? Sao ngươi biết? Nó bật cười giận người. Tất nhiên ta biết. Ngôi làng này đâu còn người sống. Tôi chưa kịp nghĩ hết câu, ngoài cửa tiếng gọi kia càng gấp, giọng biến thành tiếng gào thảm thiết. Cửa sổ, cánh cửa bị đập ầm ầm như sắp bị phá tung bất cứ lúc nào. Tim tôi đập loạn, mắt đảo quanh căn phòng. Tôi thấy một chiếc tủ áo cũ kỹ. Cắn răng, tôi chui vào trong, tai vẫn nghe tiếng cười khẩy bên tai. Tôi giả vờ như không nghe thấy. Tủ lâu lắm rồi không dùng, bên trong nồng nặc mùi ẩm mốc. Tôi vô tình chạm vào góc tủ, có gì đó lạnh ngắt trượt qua tay. Tôi run rẩy bật đèn pin soi. Là một cái chum, miệng chum bị phủ kín bằng tấm vải. Lý trí gào lên, đừng đụng vào nó. Nhưng Tiểu Nguyệt lại thì thầm, bên trong có thứ hay lắm. Tôi run run vén tấm vải phủ chum lên. Bên trong là một khúc xương trắng toát, trên khúc xương quấn đầy những con trùng đen kịt, đặc nghẹt. Không nhìn kỹ, còn tưởng đó là từng sợi tóc rối bết. Tôi hét lên một tiếng thất thanh, tai lại vang tiếng cười nhạo của Tiểu Nguyệt. Người ngoài cửa nghe thấy tôi hét, lực đập cửa càng dữ dội hơn. Tiểu Nguyệt thì thầm, giọng thấp, thi nhân sắp phá cửa xông vào rồi, nếu bị bắt chúng sẽ lột da ngươi, rồi ăn thịt ngươi như mớ xương trong chung kia. Tôi bịt tai lại, không muốn nghe cô ta nói bậy. Cô ấy khẽ cười, ta có một cách giúp ngươi thoát khỏi chỗ này. Thấy tôi im lặng, không đáp, cô ta gắt lên, không nghe thì cứ chết dí ở đây đi. Tin ngươi làm được gì? Ngươi vẫn bám theo ta đấy thôi, chẳng phải muốn moi lợi từ ta sao? Câu đó trúng tim đen cô ta. Cô ta im bặt, chết lặng. Rồi cửa bị phá tung, người ngoài bước vào. Tôi len nhìn qua khe tủ, thấy đó là một dân làng tôi từng gặp. Tôi nín thở, không dám thở mạnh. Hắn nhe răng cười, hàm răng lởm chởm, lừ lừ bước về phía tủ. Chẳng lẽ tôi phải nghe lời Tiểu Nguyệt thật sao? Hắn giật phăng cửa tủ ra. Tôi chết điếng, khóe miệng hắn đã rách tới tận mang tai. Tôi nhắm chặt mắt, dồn hết can đảm ném mạnh cái chum vào hắn. Chum vỡ tan trên nền đất, khúc xương lăn ra ngoài. Hắn theo phản xạ cúi xuống nhặt. Tôi nhân cơ hội đó lao vọt ra khỏi phòng. Chỉ một mình tôi chắc chẳng thoát nổi. Tôi cắn răng hỏi, cái thi nhân ngươi nói là gì? Tai vang lên tiếng cười khinh bỉ, tại sao ta phải nói? Ngươi chết, ta cũng chẳng được lợi gì, có đúng không? Kem dưỡng ấy chứa đầy trứng trùng, người thường ăn vào rồi thì ai cũng như tao, dần dần mục giữa, trở thành thức ăn cho lũ trùng ẩm. Cuối cùng chỉ còn lại bộ xương khô, là khi cơ thể bị trùng chiếm mất quyền làm chủ, giống như kẻ vừa rồi vậy. Loại người đó gọi là thi nhân. Tôi im lặng một lúc, rồi dè dặt hỏi, thế còn tôi, ăn ngon ngủ yên, còn béo ra mấy ký thì tính là gì? Mày là đứa số tốt, nếu năm đó mà. Cô ta bỗng khựng lại, rồi đổi giọng, thôi, chờ mà xem đi, giờ mới là trứng thôi, chưa nở ra đâu. Cô ta vừa nhắc năm đó, tôi liền nhớ tới Tiểu Minh, người từng nói giữa tôi và Tiểu Lâm có rốt cuộc là nghiệp gì chứ? Tiểu Nguyệt cứ nói quanh co, tôi chắc chẳng moi được gì. Cô ta biết sự thật sớm hơn tôi, bước cờ mạo hiểm đó, có thể cô ta đã tính đường lui, chẳng lẽ con đường đó là tôi? Cô ta định chiếm lấy tôi sao? Càng nghĩ, tôi càng thấy giận sống lưng. Giờ cô ta chưa nhập được vào người tôi, chắc là nhờ lá bùa của Tiểu Minh. Tôi vừa bước ra 2 bước thì nghe tiếng chân vọng lại từ xa. Tôi vội chui vào bụi cây gần đó, là một nhóm dân làng đang đến, đi đầu là gã thi nhân kia. Tôi thấy bọn họ tiến dần về phía mình.
không nhịn được chửi thầm một câu, lũ trùng chết tiệt, thính hơn cả radar. Tôi quay người bỏ chạy, phía trước có một tòa nhà lạ lẫm. Ban đầu tôi không định vào, nhưng càng đến gần tòa nhà ấy, bước chân bọn đuổi theo càng chậm lại. Chẳng lẽ chúng sợ nơi này? Tôi nghiến răng, lao vội vào trong. Đúng lúc ấy, tôi nghe giọng nói của Tiểu Minh vang lên bên cạnh. Cậu cũng tới đây hả? Tôi hốt hoảng hỏi. Cậu không sao chứ? Hắn khẽ phẩy tay ra hiệu. Tôi thở phào. Phía sau xảy ra chuyện gì vậy? Tôi và Tiểu Lâm đến nhà trưởng thôn, tôi phát hiện ông ta cũng là thi nhân, rồi bọn tôi bỏ chạy ra đây. Vậy anh tìm được cách trừ sâu trong người chưa? Anh ấy khẽ xua tay, nhíu mày hỏi tôi, khoảng thời gian tôi vắng mặt có phải cô đã gặp chuyện gì không? Sao tôi thấy khí đen quanh cô lại dày hơn rồi? Tôi vừa kể cho anh chuyện nghe thấy giọng của Tiểu Nguyệt, anh nghe xong liền nói, thế thì hợp lý rồi. Chắc là bùa hộ thân của cô gặp vấn đề, đưa tôi xem thử, chẳng lẽ bùa này qua tay Tiểu Lâm? Nó đã động tay động chân, tôi định lấy ra. Ngón tay vừa chạm tới, màu sắc vẫn bình thường. Trước đây khi khí đen bao quanh, ngay cả đầu ngón tay cũng đen kịt. Tôi nhớ lại lời Vương Tiểu Minh vừa nói. Tôi và Tiểu Lâm từng đến nhà trưởng thôn, nhìn ra ông ta cũng là thi nhân, rồi bỏ chạy ra ngoài. Anh ta có bao giờ nhắc đến thi nhân không? Không, chỉ Tiểu Nguyệt từng nói với tôi, nghĩ đến đây. Tôi cảnh giác nhìn chằm chằm vào Tiểu Minh trước mặt, sắc mặt anh ta có vẻ nôn nóng. Thấy tôi đứng yên, trong mắt lóe lên vẻ khó hiểu. Sao vậy? Anh từng nói tôi và con ma kia có nhân quả. Anh nhìn ra được là nhân quả gì không? Công lực tôi còn kém, chưa tính được cô và Tiểu Nguyệt có mối gì. Tôi đã nói tên Tiểu Nguyệt với anh bao giờ chưa? Anh ta khựng lại, định giải thích, nhưng tôi không nghe nữa. Tiểu Minh từng nói với tôi, ma có thể dùng ảo giác mê hoặc con người, chỉ cần nhắm mắt, niệm chú thanh tâm trong 30 giây là phá được. Tôi nhắm chặt mắt lại, đếm ngược 30 giây rồi mở ra. Quả nhiên trước mặt chẳng còn ai cả. Bên tai chỉ vang lên giọng Tiểu Nguyệt giận dữ, sao ngươi nhận ra được? Tôi không đáp. Giờ việc quan trọng nhất là thoát khỏi nơi này. Chuyện giữa tôi và Tiểu Nguyệt để sau hãng tính. Nếu thi nhân cũng sợ nơi này, vậy nghĩa là trong này chắc chắn có thứ khắc chế bọn chúng. Tôi phát hiện trong phòng có một bức tượng, dưới tượng là một viên ngọc đen nhánh. Cái gì đây? Linh cảm mách tôi đây là vật rất quan trọng. Bỗng tôi nghe thấy giọng Tiểu Nguyệt hạ mạt. Đặt viên ngọc xuống, đừng quấy rầy ta, ngẩng đầu lên đi. Giọng run run vang lên. Tôi bực bội ngẩng đầu nhìn, bức tượng mở mắt ra. Đầu tôi choáng váng, chỉ kịp nghĩ, thật rồi, mình lấy được vật thật rồi, không biết sức đâu ra. Tôi vùng chạy thục mạng ra cửa, nhưng chân lại nặng trĩu, chẳng cử động nổi. Một bàn tay vươn ra là Tiểu Nguyệt. Giờ ngươi theo ta đi, chúng ta cùng chung một sợi dây rồi, có gì, đừng giấu ta nữa, vứt bùa hộ thân đi, cho ta nhập vào ngươi, đừng hòng thà chết cùng còn hơn. Tôi chẳng cần nghĩ ngợi, nếu Tiểu Nguyệt nhập xác tôi còn trở lại được sao? Hơn nữa, giữa tôi và nó còn chẳng rõ đã ràng buộc bởi nhân quả gì. Nghĩ tới đó, tim như ngừng đập, miệng cứng đờ. Đột nhiên trên người tôi bùng lên luồng sáng đen, bàn tay kia bị hất ngược mấy bước, chạy mau. Tôi dồn hết sức, lao ra ngoài, không dám ngoái đầu lại. Tôi chạy khỏi tòa nhà ấy. Bên ngoài, lũ thi nhân đứng vây quanh, ánh mắt rình rập nhưng chẳng ai dám lại gần. Xem ra viên ngọc này thật sự khiến chúng khiếp sợ. Tôi chẳng biết đi đâu, chỉ nghĩ phải tới nhà trưởng thôn tìm manh mối. Vừa đến gần, tôi nghe tiếng động vọng ra từ trong nhà, hình như có người đang nói chuyện. Quả nhiên, bọn họ ở trong đó. Tôi vừa định lại gần nghe trộm xem họ nói gì, thì một bàn tay lạnh toát túm lấy tôi. Toàn thân tôi run lên, run rẩy quay đầu lại. Là trưởng thôn. Sao ông ta lại ở đây? Chẳng phải ông ta cũng là thi nhân sao? Không sợ hạt châu à? Trong nhà như có ai đó vừa cảm nhận được gì đó. Cửa bật mở, người bước ra. Tôi mới thấy Tiểu Minh bị trói chặt. Tiểu Lâm nhìn tôi, thoáng sững sờ. Mày vẫn ở đây hả? Đúng lúc đủ người rồi. Tôi không hiểu hắn nói gì, nhưng tin tôi biết tôi xong rồi. Tôi và Tiểu Minh nhìn nhau chết lặng, nhưng gương mặt cậu ta lại bình thản, không biết trong đầu đang nghĩ gì. Tiểu Nguyệt bên tai cứ chửi tôi là đồ ngu. Tôi gắt lại, mày giỏi lắm chắc không ngu chắc. Nếu không phải mày đổi vận mệnh của tao, thì tao đâu xa vào thảm cảnh này. Đổi vận mệnh? Tôi nhíu mày, đừng có đổ vạ vớ vẩn. Chuyện mày nói có thật hay không, tao không quan tâm. Cho dù là đổi mệnh thật, thì nhìn tao bây giờ xem, trông tao giống người có vận tốt à? Cô ta khựng lại. Tiểu Lâm nghe tôi lẩm bẩm thì khó chịu, bước tới, chạm vào. Ngạc nhiên đấy, tóc mày đẹp ra phết. Không uổng công tao dùng trứng thi thể cho thần, không ngờ nó lại sống thật. Giọng cô ta ớn lạnh, khiến tôi run bắn. Chỉ tiếc, nó lớn chậm quá. Nếu không vì Tiểu Nguyệt phá chuyện của tao, thì tao đâu phải ra tay sớm như thế. Mày muốn làm gì? Cô ta im lặng, chỉ ra lệnh cho trưởng thôn đưa hai đứa nó đi. Hai gã giữ chặt, ép chúng tôi đi ngược hướng tôi đến. Tôi giãy giụa điên cuồng, nhưng không thể thoát khỏi trói buộc. Thấy tôi vùng vẫy, Tiểu Minh lấy trong túi ra một lá bùa, rồi ném mạnh vào trưởng thôn. Khoảnh khắc sau lửa bùng lên, nuốt chửng ông ta. Tôi trước thời cơ thoát ra. Vương Tiểu Minh, cậu ta cũng đốt cháy dây trói thoát thân trong biển lửa. Tiểu Lâm gầm lên, tất cả chỉ là giả vờ sao? Trước kia tao chưa biết rõ, giờ thì tao hiểu hết rồi. Mày đến đâu, cái chết theo đến đó. Cả ngôi làng này đều bị mày biến thành xác sống, vì thế mày mới mang kem dưỡng tóc chứa trứng trùng cho người ngoài, để họ trở thành nơi ấp nuôi lũ trứng chết chóc ấy. Đợi họ chết khô thành xương, mày lại thu xác trùng về. Còn về Hạ Mạt, Tiểu Minh liếc tôi, lại cô ấy chính là vật thí nghiệm mới của mày, đúng không? Mày dùng xương dân làng mà đúc tượng, nhốt linh hồn họ trong đó để nuôi ấp trứng vua xác trùng, nhưng vẫn thất bại.
Thế là mày tách một phần trứng, giấu trong kem dưỡng của Hạ Mạt, muốn dùng cậu ta làm vật hiến tế để kích trứng vua. Mày làm chuyện ác bao năm trời, đến quỷ cũng không thèm nhận mày, biết thì sao mày cản nổi hả? Tiểu Lâm vung tay ra hiệu với trưởng thôn đang cháy rực. Tôi cúi đầu nhìn viên châu đen trong tay. Chẳng lẽ đây là trứng vua trùng mà Tiểu Minh nói? Một ý nghĩ lóe lên trong đầu tôi, trong kem dưỡng cũng có trứng trùng, vậy tôi có thể mượn sức nó sao? Tôi nghiến răng cắn rách ngón tay, một giọt máu nhỏ xuống viên châu, màu đen dần chuyển sang đỏ thẫm. Tôi sợ hãi nhắm chặt mắt, nhưng nó không làm hại tôi, ngược lại tỏa ra hơi ấm dịu kỳ lạ. Viên châu co lại, rồi tan dần trong máu thịt tôi. Tôi chết lặng, không thốt nổi lời nào. Vương Tiểu Minh chạy tới, ánh mắt phức tạp nhìn tôi chằm chằm. Mày đang cộng sinh với vua sát trùng sao? Tao không biết nữa. Nếu biết cách, mày có thể điều khiển nó. Nhưng nếu mất kiểm soát, mày sẽ bị chính nó nuốt trọn cả đời. Trong mắt Tiểu Lâm đầy căm hận. Cô ta tốn bao năm mà chỉ điều khiển được vài con xác trùng, còn tôi gần như chẳng làm gì, lại cộng sinh cùng vua xác trùng. Hắn đốt lên một lá bùa, linh hồn Tiểu Nguyệt dần hiện ra. Lúc này tôi mới nhớ Tiểu Nguyệt cũng ở đây. Hồn mày yếu lắm rồi, nếu còn ở lại sẽ chẳng thể đầu thai. Tại sao tao phải đầu thai chứ? Cô ta cướp vận may của tôi, sống sung sướng, còn tôi chỉ biết trơ mắt ra nhìn. Nghiệp duyên hai người, kết từ thuở nhỏ. Nếu tôi không tính sai, cậu ấy từng thay cậu tránh một kiếp nạn hồi bé. Còn nữa, cái chuyện bị bệnh đó, cậu nghe từ đâu ra? Một đại sư dưới cầu Trường Ninh nói vậy. Tôi vội mở điện thoại, tìm ra một tấm ảnh. Có phải hắn không? Tiểu Nguyệt khẽ gật đầu. Hắn là kẻ giang hồ bịp bợm, những lời dối trá đó hắn nói với biết bao người. Ảnh hắn bị dán khắp tường cảnh báo lừa đảo. Hắn có bảo cậu vốn sinh ra trong nhà phú quý không? Một đời vinh hoa phú quý nhưng bị người khác tráo mệnh mất rồi. Hắn với ai cũng bịa ra cùng một chuyện. Trong khu bọn tôi có 5 người bị hắn moi tiền, đã báo chú mũ rồi. Còn cậu, sao lại tự đâm? Đại sư nói có 2 cách để đổi mệnh. Một là hắn làm lễ giúp nhưng tốn rất nhiều tiền, hai là tự rút máu. Hắn còn bảo tôi mang khí thất sủng, khó thoát kiếp nạn, chỉ cần thêm tiền, hắn sẽ cứu tôi. Nhưng tôi đâu có tiền. Một kẻ tà đạo đội lốt, hắn vừa hám tiền, vừa nhắm vào hồn cậu. Cậu sinh đúng giờ tí, ngày rằm tháng 7. Tiểu Nguyệt gật đầu xác nhận. Vậy là đúng rồi. Cậu là vật liệu luyện quỷ hoàn hảo. Nếu cậu tự đâm, hắn sẽ bắt hồn cậu càng tin, hắn càng được lợi. Tiểu Minh lấy tờ bùa dán lên trán cô. Giờ thì mọi chuyện đã rõ. Đi đầu thai thôi, đừng để lỡ giờ. Tiểu Minh bắt đầu niệm chú. Tiểu Nguyệt mang theo nỗi oán hận dần tan biến mất, không còn dấu vết. Sau khi Tiểu Nguyệt rời đi, Vương Tiểu Minh lấy ra một chiếc điện thoại vệ tinh. Tôi chết lặng, chỗ này mà hắn gọi xong liền cúp máy, nói khẽ, tôi đã liên hệ, cô ấy sẽ đến đón, xử lý chuyện ở đây. Giọng hắn lạnh buốt khiến tôi giận cả người. Còn định mang cả Tiểu Lâm đi nữa, loại ác nhân đó có chỗ riêng để giam giữ. Chẳng mấy chốc, sư tỷ của Vương Tiểu Minh đến, họ đưa tôi trở lại trường. Lúc sắp đi, sư tỷ anh ta vẽ một lá bùa lên trán tôi, tạm thời ta đã phong ấn vương trùng trong người ngươi, nếu có gì bất thường, hãy đến tìm bọn ta. Tôi khẽ gật đầu, rồi trở về ký túc. Phòng trống không, lạnh ngắt, tôi giận cả người. Từ giường Tiểu Lâm rơi xuống một tờ giấy, tôi cúi xuống nhặt lên, trên đó viết 3 chữ cứu tôi, là nét chữ của Tiểu Lâm. Thì ra, Tiểu Lâm đã chết từ 3 tháng trước, còn kẻ bây giờ chỉ là một con quái vật đội lớp da của cậu ấy. Phim hay, anh em nhớ like, share và subscribe ủng hộ Hồ Các Kinh Dị nhé. Chào anh em.